बहुत ही Nhưng mà quay gì vậy? Được 2 lần, lần hết. Là công ty thì công ty em đi làm thêm thì đăng bài hỏi cái bài đăng của công ty này. Học mà giỏi á, là 2 năm thời gian tiếp ok được. quay đi không bộ tiếng này.
đầu mà. Cái thật quy không? Không. Ở đây. Kêu tao ngồi đây nói gì nghe ổngではあります。